Phó Thủ tướng nghiên cứu đề xuất giảm 50% lệ phí trước bạ ô tô. Phó Thủ tướng Lê Minh Khái, Bộ Tài chính đánh giá tính toán tác động của việc giảm 50% lệ phí trước bạ ô tô cho ô tô sản xuất trong nước. Vừa qua, Công ty Thành công Mô tô Việt Nam đã gửi văn bản kiến nghị Thủ tướng mong muốn giảm 50% lệ phí trước bạ đối với ô tô sản xuất, lắp ráp trong nước trong bối cảnh dịch Covid-19. Trước vấn đề này, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái yêu cầu Bộ Tài chính chủ trì phối hợp với các bộ, cơ quan liên ngành, các hiệp hội, doanh nghiệp để nghiên cứu, đánh giá và tính toán kỹ tác động theo đề xuất của doanh nghiệp. Từ đó, Bộ Tài chính cần đề xuất hướng xử lý kịp thời để tháo gỡ khó khăn cho ngành sản xuất, lắp ráp ô tô trong nước, báo cáo Thủ tướng trong tháng 8. Trước đó, vào tháng 5, Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Việt Nam cũng từng đề xuất giảm 50% lệ phí trước bạ cho ô tô đăng ký mới, nhưng Bộ Tài chính từ chối và đánh giá giải pháp này không phù hợp với bối cảnh hiện nay. Chính sách giảm 50% lệ phí trước bạ cho xe lắp ráp trong nước hết hạn vào cuối năm 2020. Bộ Tài chính từng nhiều lần cho biết đây là giải pháp ngắn hạn, hỗ trợ trước ảnh hưởng của đợt dịch Covid-19. Riêng với chính sách giảm 50% lệ phí trước bạ cho ô tô sản xuất, lắp ráp trong nước, trong năm 2020 đã khiến ngân sách hụt thu 6.000 tỷ đồng. Mới đây, Bộ Tài chính cũng đã hoàn thành dự thảo về các gói giải pháp miễn thuế, giảm thuế để trình Chính phủ và Ủy ban Thường vụ Quốc hội theo ban hành. Đồng thời, cùng với đó là đánh giá, tính toán kỹ tác động, trên cơ sở đó đề xuất hướng xử lý kịp thời để tháo gỡ khó khăn cho ngành sản xuất, lắp ráp ô tô trong nước trong bối cảnh dịch Covid-19, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trong tháng 8 năm 2021. Theo báo cáo của Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô tại Việt Nam, VAMA, doanh số bán ô tô tháng 7 năm 2021 của các doanh nghiệp thành viên đạt 16.035 xe, giảm 32% so với tháng 6 năm 2021. Tính chung 7 tháng đầu năm 2021, doanh số bán của các doanh nghiệp thành viên VAMA đạt 166.516 xe các loại. Trong đó, xe lắp ráp trong nước đạt 94.109 xe, nhập khẩu đạt 72.407 xe. Như vậy, tổng nguồn cung ô tô tháng 7 ô tô 7 tháng đầu năm 2021 cả sản xuất trong nước và nhập khẩu là hơn 283.000 xe các loại. Trong khi đó, doanh số bán xe sản xuất lắp ráp trong nước của các thành viên VAMA cộng với Hyundai Thành Công và VinFast cùng các doanh nghiệp khác ước đạt 170.000 xe và 72.407 xe, nhập khẩu nguyên chiếc là 242.407 xe, tồn kho ước tính hơn là 40.000 xe các loại, tương đương với khoảng 2 tháng tiêu thụ. Trước tình hình này, tỉnh Ninh Bình đã có văn bản đề xuất Chính phủ xem xét tái áp dụng hỗ trợ 50% lệ phí trước bạ tới ít nhất hết năm 2021. Trước đó, VAMA cũng đã đề xuất Chính phủ và Bộ Tài chính được tiếp tục giảm 50% lệ phí trước bạ cho ô tô trong nước. Theo ông Lê Ngọc Đức, Tổng Giám đốc Công ty Mô tô TC Motor đánh giá, nếu ngành sản xuất ô tô gặp khó khăn, doanh số sụt giảm mạnh, nộp ngân sách cũng sẽ giảm theo và kèm theo đó việc ưu đãi lệ phí trước bạ sẽ giúp tăng doanh số bán và tăng nguồn thu cho ngân sách của nhà nước.